Chào các bạn nhỏ, hôm nay, chúng ta sẽ học về 10 con vật trong rừng. Rừng là một môi trường sống đầy đủ và đa dạng với nhiều loài động vật khác nhau. Hãy cùng tìm hiểu về chúng nhé. 1. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ là một loài động vật có chiều cao lớn, chúng có thể cao đến 2,1 mét. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn lá cây. 2. Gấu trúc. Gấu trúc là một loài động vật có bộ lông dày và mềm. Chúng sống ở rừng núi và ăn các loại lá cây, trái cây và côn trùng. 3. Sư tử rừng. Sư tử rừng là một loài động vật có bộ lông dày và màu nâu đỏ. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại động vật nhỏ. 4. Khỉ đột. Khỉ đột là một loài động vật có khả năng leo trèo tốt. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại trái cây, lá cây và côn trùng. 5. Hổ. Hổ là một loài động vật có bộ lông và màu sắc đẹp. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại động vật. 6. Sóc. Sóc là một loài động vật nhỏ có bộ lông dày và màu nâu. Chúng sống ở rừng núi và ăn các loại trái cây, hạt và côn trùng. 7. Báo đốm. Báo đốm là một loài động vật có bộ lông và màu sắc đẹp. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại động vật nhỏ. 8. Voi. Voi là một loài động vật lớn có bộ lông mỏng và màu xám. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại cây, lá cây và trái cây. 9. Rắn. Rắn là một loài động vật không có chân và có thể di chuyển rất nhanh. Chúng sống ở rừng nhiệt đới và ăn các loại động vật nhỏ. 10. Ngựa vằn là một loài động vật có bộ lông đa dạng và màu sắc đẹp, sống ở các khu rừng nhiệt đới và cỏ cây. Chúng có chiều cao từ 1,2 đến 1,5 mét và có thể nặng đến 300 kg. Ngựa vằn có khả năng chạy rất nhanh và nhảy cao, là một trong những loài động vật hoang dã được yêu thích nhất.
Vậy là chúng ta đã học về 10 con vật trong rừng rồi đấy. Hy vọng các bạn đã thích bài học này và học được nhiều điều mới. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài học tiếp theo nha.